North từ hàng trường. North từ hàng trường. South từ hàng thập bồn. South từ hàng thập bồn. West từ hàng lệch. West từ hàng lệch. East từ hàng cạn. East từ hàng cạn. Summer rồi đời cả đời. Summer rồi đời cả đời. Winter rồi đời rồi nghìa. Winter rồi đời rồi nghìa. Spring rồi đời cả rịch. Spring rồi đời cả rịch. Rainy season rồi đời vô xa. Rainy season rồi đời vô xa. Lake bẩn. Lake bẩn. River tuần lê. River tuần lê. Sea xạ mọt. Sea xạ mọt. Ocean Mahasамут. Ocean Mahasамут. Cow go. Cow go. Pig chuột. Pig chuột. Dog tía. Dog tía. Chicken món. Chicken món. Home tía. Home tía. School sala. School sala. Hospital môn tí pet. Hospital môn tí pet. Pagoda what. Pagoda what. Redក្រហម. Redក្រហម. Blue khêu. Blue khêu. Blackខ្មៅ. Blackខ្មៅ. Yellow lưỡng. Yellow lưỡng. Banana chạy. Banana chạy. Mango xoài. Mango xoài. Apple palm. Apple palm. Orange cối. Orange cối.